Trung Quốc phát hiện 8.450 hiểm họa thiên tai, cảnh báo thảm kịch đập Tam Hiệp. Taliban đoạt lại 3 huyện từ quân kháng chiến, kêu gọi kẻ thù đầu hàng. Trong khi đó, Taliban vạch lằn ranh đỏ với Mỹ về kế hoạch sơ tán. Thủ tướng Anh kêu gọi Mỹ dời lại hàng chót rút quân. G7 thảo luận về công nhận hay trừng phạt Taliban. Ba Lan siết chặt kiểm soát biên giới chống lại kế hoạch nguy hiểm của Belarus. Ám ảnh kinh hoàng sau khi trận lũ lụt lịch sử càn quét thị trấn nước Mỹ. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt, cập nhật những tin tức nóng hổi nhất trên kênh SBNZ. Nhờ công nghệ vệ tinh cảm biến từ xa, Trung Quốc vừa hoàn thành công tác đánh giá nguy cơ xảy ra thiên tai ở những khu vực có điều kiện địa chất không ổn định. Báo cáo vừa được Bộ Tài nguyên Thiên nhiên Trung Quốc công bố hôm thứ Sáu. Theo đó, vệ tinh viễn thám của Trung Quốc trong năm 2020 phát hiện 8.450 hiểm họa thiên tai ở 9 tỉnh, bao gồm khu vực thượng lưu sông Hoàng Hà, khu vực thường xảy ra hoạt động địa chấn tỉnh Tứ Xuyên, khu vực phía đông nam của Tây Tạng, khu vực tỉnh Vân Nam và khu vực xung quanh đập Tam Hiệp. Tam Hiệp, đập thủy điện lớn nhất thế giới, đã trải qua nhiều lần bị thử thách bởi các sự kiện thiên tai suốt gần 3 thập kỷ qua. Trung Quốc cũng luôn thận trọng và chú ý đến mầm mống tai ương ở khu vực này. Hiện Bộ Tài nguyên Thiên nhiên Trung Quốc đang phối hợp với cơ quan chức năng hai tỉnh thành Hồ Bắc và Trùng Khánh thiết lập một đội ngũ chuyên giám sát và cảnh báo sớm thảm kịch có thể xảy ra tại con đập khổng lồ này. Hệ thống vận hành bởi các giáo sư đầu ngành, quan chức chính quyền và thông qua việc phân tích trên máy tính. Theo Trung Quốc thống kê, đến tháng 5 năm 2020, việc ngăn ngừa và kiểm soát thiên tai ở đập Tam Hiệp đạt kết quả mỹ mãn suốt 17 năm liên tiếp, không ghi nhận bất kỳ sự cố thương vong nào. Tuy nhiên, theo tạp chí Tài nguyên Thiên nhiên, đập Tam Hiệp nằm trên khu vực thường xuyên gánh chịu thiên tai như mưa bão và lũ lụt. Hơn nữa, do có nhiệm vụ trữ nước, con đập này chứng kiến sự chênh lệch mực nước tới 30 m mỗi năm. Ngoài ra, ở một mức độ nào đó, các điều kiện địa chất của bờ kè dốc của hồ chứa Tam Hiệp đã bị thay đổi. Do đó, tác động của thiên tai đối với con đập cũng tăng lên. Được biết, những trận lũ thường niên của sông Dương Tử là một trong những lý do khiến Trung Quốc quyết định xây nên đập Tam Hiệp. Ý tưởng ở đây là bằng cách trữ nước và xả thải từ từ, họ sẽ kiểm soát được lưu lượng nước và ngăn chặn thảm họa tương tự như trận lụt lịch sử năm 1931, sự kiện khiến hàng triệu người tử vong tại các thành phố dọc sông Dương Tử, hay những trận lũ lụt năm 1998 khiến hàng triệu người mất nhà cửa. Thế nhưng câu chuyện trị thủy trong bối cảnh biến đổi khí hậu đã khiến Trung Quốc cực kỳ đau đầu. Nước này đang muốn loại bỏ đến 40.000 nhà máy thủy điện do nguy cơ thảm kịch thiên tai ngày càng khủng khiếp hơn. Chuyển sang dòng sự kiện ở chảo lửa Afghanistan, chiến binh Taliban đang áp sát thung lũng Bansia, vùng đất cuối cùng của Afghanistan chưa bị lực lượng này chiếm đóng. Trước đó, Taliban tuyên bố đã đoạt lại 3 huyện ở tỉnh Badlan thuộc miền Bắc đất nước từ tay nhóm vũ trang địa phương, tuy nhiên chưa rõ có giao tranh xảy ra hay không. Dễ dàng đả bại quân đội chính phủ Afghanistan, tuy nhiên Taliban luôn cảnh giác với nhóm quân địa phương thề trung thành với ông Ahmad Massoud ở thung lũng Bansia. Ông Massoud vẫn duy trì lực lượng du kích Hồi giáo thiện chiến, ngoan cường được gọi là Mặt trận kháng chiến quốc gia Afghanistan NRF. Trong lịch sử, họ đã đẩy lùi cả quân đội Xô Viết và Taliban trước năm 2001. Vào cuối ngày 22 tháng 8 vừa qua, Taliban cho biết có hàng trăm chiến binh tiến quân như vũ bão về thung lũng Bansia. Do vị thế hiểm trở, địa hình chia cắt của vùng thung lũng hiện chưa rõ có giao tranh nổ ra hay không. Tuy nhiên, ông Massoud tuyên bố hai bên đều bỏ ngỏ cả việc đối thoại lẫn hành động quân sự. Phát ngôn viên của Taliban khẳng định, trên đường đèo Salang, một tuyến giao thông huyết mạch nối hai miền Nam Bắc Afghanistan, các chiến binh Taliban đã tập kết, vây hãm, cô lập vùng thung lũng Bansia. Phía Taliban kêu gọi kẻ thù hãy đối thoại và giải quyết vấn đề trong hòa bình, nếu không thì giao tranh sẽ bùng nổ. Cuộc xung đột tiềm tàng ở thung lũng Bansia không phải là bài toán gây đau đầu duy nhất cho các bên ở Afghanistan. Mối bận tâm lớn nhất của phương Tây hiện giờ là việc sơ tán công dân và đồng minh Afghanistan trước hạn chót ngày 31 tháng 8. Cố vấn an ninh quốc gia Mỹ Jake Sullivan vào hôm qua từ chối tiết lộ liệu Tổng thống Biden có ý định duy trì hàng ngàn lính Mỹ tiếp tục hiện diện ở sân bay Kabul sau ngày 31 tháng 8 hay không. Ông Sullivan chia sẻ, chúng ta đang thảo luận chặt chẽ với Taliban về mọi vấn đề xảy ra ở Kabul hiện giờ, bao gồm an ninh sân bay, hành lang an toàn đến sân bay. Chúng tôi sẽ tiếp tục đối thoại. Cuối cùng, chính Tổng thống Biden chứ không phải ai khác sẽ quyết định thời gian kết thúc tiến trình sơ tán công dân. Trong cuộc phỏng vấn trên Sky News, phát ngôn viên Taliban Suhail Sakin cho biết, có một lần ranh đỏ,
Tổng thống Biden thông báo đến ngày 31 tháng 8 sẽ rút toàn bộ quân đội Mỹ khỏi Afghanistan. Nếu Mỹ hay Anh tìm kiếm thêm thời gian để tiếp tục sơ tán công dân, câu trả lời của chúng tôi là không. Hành động đó sẽ phải lãnh hậu quả. Nó gây ra sự thiếu tin tưởng giữa chúng ta. Nếu họ tiếp tục hiện diện ở Kabul thì sẽ nhận lấy phản ứng mạnh mẽ. Ông Biden vào hôm Chủ nhật nói rằng hạn chót ngày 31 tháng 8 có thể lùi lại. Chúng tôi hy vọng không phải gia hạn, nhưng vấn đề này cần được bàn luận thêm, theo nhà lãnh đạo Mỹ cho biết. Phát ngôn viên Lầu Năm Góc John Kirby vào hôm qua nói rằng quân đội Mỹ đang thuyết phục ông Biden để nán lại Kabul sau ngày 31 tháng 8. Tuy nhiên, Lầu Năm Góc bác bỏ giả thiết Mỹ có tái kiểm soát căn cứ không quân Pagram để đẩy nhanh tốc độ sơ tán người dân. Theo Sky News, Thủ tướng Anh Boris Johnson kêu gọi Tổng thống Joe Biden và các nhà lãnh đạo thế giới hãy tiếp tục ủng hộ bảo vệ người Afghanistan thay vì bỏ mặt quay lưng để cho người dân sống trong nỗi sợ hãi bị Taliban trả thù, tàn bạo. Nước Anh đang chủ trì hội nghị trực tuyến G7 và Thủ tướng Johnson kêu gọi cộng đồng quốc tế tiếp tục hỗ trợ nhân đạo, chung tay xử lý vấn đề người tị nạn Afghanistan sau khi Mỹ và phương Tây rút quân hoàn toàn chỉ trong vòng một tuần nữa. Cuộc họp G7 hôm nay được xem là hy vọng cuối cùng để thuyết phục Tổng thống Joe Biden dời lại hạn chót rút quân gây tranh cãi vào ngày 31 tháng 8. Tuy nhiên, một quan chức Mỹ nói với Reuters, ông Biden sẽ đưa ra quyết định trong vòng 24 giờ và các cố vấn Nhà Trắng đã khuyến cáo không nên gia hạn sơ tán công dân. Tốt nhất, Mỹ hãy cố gắng di tản nhiều nhất người có thể và hoàn toàn rời khỏi Afghanistan trong ngày cuối cùng của tháng 8. Thủ tướng Johnson cho biết, ưu tiên hàng đầu của chúng tôi là sơ tán công dân và những người Afghanistan đã giúp đỡ chúng tôi suốt 20 năm qua. Tuy nhiên, nhìn về chặng đường phía trước, điều quan trọng là chúng ta phải hành động cùng nhau, thống nhất một cách tiếp cận chung. Trả lời câu hỏi của Sky News về việc Taliban đã cảnh báo, nếu phương Tây còn nán lại trong tháng 9 thì sẽ dẫn đến những phản ứng đáp trả. Ông Johnson cho biết, Taliban sẽ được đánh giá thông qua hành động chứ không phải lời nói. Các nhà lãnh đạo 7 nền kinh tế phát triển Mỹ, Anh, Ý, Pháp, Đức, Canada và Nhật Bản trong cuộc họp trực tuyến hôm nay 24 tháng 8 sẽ quyết định xem họ có phủ nhận chính phủ do Taliban thiết lập hay không và liệu G7 có áp dụng các biện pháp trừng phạt mới để yêu cầu Taliban tôn trọng quyền phụ nữ cũng như các mối quan hệ quốc tế. Đó sẽ là hai trong số các nội dung thảo luận đáng chú ý của G7 hôm nay, bên cạnh việc bàn bạc về thời hạn rút quân, theo các nguồn thạo tin nói với Reuters. Hiện giờ, các nước như Anh, Pháp đang rất lo lắng không kịp sơ tán hết những người có nhu cầu trước ngày 31 tháng 8. Bộ trưởng Quốc phòng Anh Ben Wallace hôm qua phát biểu trên truyền hình, kêu gọi đối với nhiệm vụ sơ tán thường dân rời khỏi Afghanistan thì thời gian đang đếm bằng giờ, không phải bằng tuần. 3 năm trước, Connery cùng chồng và 4 đứa con rời khỏi Afghanistan đến Nga do lo sợ bị Taliban hành quyết. Sau đó, người chồng Zabiullah tìm được công việc bán rau củ ở chợ. Thu nhập của anh đủ cho gia đình thuê một phòng trọ nhỏ ở ngoại ô thành phố Moscow. Cứ tưởng gia đình 6 người đã thoát khỏi sự cai trị của Taliban mà họ lo sợ. Thế nhưng cuộc sống vẫn rất bấp bênh. Sau khi chính quyền Kabul sụp đổ, Nga đang tỏ ra thận trọng hơn về làn sóng người tị nạn Afghanistan tràn lan, bao gồm những phần tử cực đoan ngụy trang dưới vỏ bọc người di cư. Tổng thống Vladimir Putin hôm 22 tháng 8 phát biểu, chúng tôi không muốn có những chiến binh Hồi giáo trà trộn vào dòng người nhập cư từ Afghanistan. Hồi tuần trước, giới chức Nga bắt đầu trục xuất nhiều người mang quốc tịch Afghanistan sau khi họ đã đến xứ sở Bạch Dương với tư cách khán giả Euro 2020 và tìm cách ở lại Nga trái phép. Trở lại câu chuyện của gia đình Connery, họ đã cố gắng tìm cách có được giấy tờ tị nạn tạm thời nhưng vẫn không thành công, bởi vì cơ quan di trú Nga không đánh giá gia đình họ gặp tình huống bị đe dọa tính mạng. Theo Connery, cả gia đình phải rời bỏ quê hương vì chồng cô tàng trữ nhiều quyển sách bị Taliban căm ghét. Hiện giờ, việc quay lại Afghanistan có thể đồng nghĩa với cái chết, vì vậy phương án an toàn nhất là tiếp tục ở lại nước Nga. Đã là năm 2021 rồi, thế nhưng với những người như gia đình Connery, câu chuyện trăn trở nhất của họ vẫn là muốn sống và tìm cách để sống. Theo dữ liệu của Cao ủy Nhân quyền Liên Hợp Quốc, hiện có 514 người di cư được cấp tình trạng tị nạn tạm thời ở Nga vào năm 2020. Nói về vấn đề người nhập cư, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov khẳng định nước này chỉ làm theo luật pháp quốc tế về hỗ trợ nhân đạo. Chuyển sang các tin tức khác, Bộ Quốc phòng Ba Lan hôm qua 23 tháng 8 cho biết nước này sẽ tăng gấp đôi binh sĩ canh gác khu vực biên giới với Belarus lên tới 2.000 người. Đồng thời, Ba Lan sẽ xây dựng hàng rào biên giới cao 2,5 mét để ngăn cản dòng người nhập cư. Gần đây, Ba Lan và hai nước hàng xóm Litva và Latvia thuộc Liên minh châu Âu EU đã báo cáo số lượng người nhập cư tăng lên đột biến từ Afghanistan và Iraq.
Họ cố gắng dùng mọi cách thức để băng qua biên giới, tiến vào các nước EU. Liên minh châu Âu còn cáo buộc Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko đang tiến hành chiến tranh phức hợp để gây áp lực cho EU về vấn đề người nhập cư. Có tin tức nói rằng Belarus cố ý dùng máy bay chở người di cư đến sát các nước EU và đẩy họ đi qua biên giới nhằm trả đũa những đòn trừng phạt mà khối này áp đặt lên Minsk. Đám cháy Khandor, bang California, Mỹ đang nuốt chửng diện tích rừng khổng lồ suốt 10 ngày liên tiếp. Hiện giờ, do nỗ lực kiểm soát lửa quá khó khăn, lính cứu hỏa đang xếp lá cây và các vật dễ cháy khác thành một vành đai để ngọn lửa lan ra theo hướng nhất định và không đe dọa các cộng đồng dân cư. Những cánh rừng đầy cây gỗ và thảm cỏ khô hạn của bang California đã tạo thành kho nhiên liệu tự nhiên vô tận cho các đám cháy thiêu đốt khắp nhiều vùng của tiểu bang. Đến nay, vụ cháy rừng Khandor bao phủ trên diện tích hơn 12.000 hectare và chỉ mới được kiểm soát 5%. Anna May giật mình tỉnh dậy trong cơn hoảng loạn, tưởng rằng bản thân vẫn còn vật lộn trong trận lũ kinh hoàng. Mới 2 ngày trước, cô đấu tranh để giành giật mạng sống khi dòng lũ cuồn cuộn quét qua vùng nông thôn Tennessee. Ở khu nhà của người phụ nữ, nước ngập đến tận cổ. Anh trai của cô, May, đã đu bám trên một cành cây để không bị cuốn trôi. Khi tỉnh dậy, May nhận ra mình đang ở phòng thể dục thuộc nhà thờ thị trấn Waverly. Giờ đây đã trở thành mái nhà lánh nạn tạm thời của cô cùng với nhiều nạn nhân khác. Sau khi cơn mưa kỷ lục vào hôm thứ Bảy đã càn quét khu vực, ít nhất 22 người chết và 50 người khác mất tích. Xe cộ trôi lên láng trên đường và nhà cửa ở thị trấn nhỏ bị hủy hoại nghiêm trọng. Ai nấy đều có thể nhìn thấy đường đi của cơn lũ vì nó đã để lại một bãi chiến trường ngổn ngang những đống đổ nát. Có lẽ rất lâu nữa, hình ảnh tang thương này mới có thể phai nhòa trong tâm trí người dân thị trấn Waverly. Ít có nơi nào trên thế giới chứng kiến tác động của biến đổi khí hậu rõ nét như đỉnh núi Plan, nóc nhà của dãy núi Alper trứ danh châu Âu. Video cho thấy băng trên các khối núi của Plan trải dài qua Pháp, Ý và Thụy Sĩ đang tan chảy với tốc độ kỷ lục. Ở thị trấn Chamonix của Pháp, nhiệt độ được ghi nhận tới ngưỡng 31 độ C vào hôm 14 tháng 8, cao hơn 10 độ C so với mức trung bình mùa hè. Mùa hè nóng bức kinh khủng năm 2021 này đã khiến băng trên núi tan chảy như những miếng kem và hậu quả tàn khốc đang chờ đợi người dân địa phương ở phía trước. Theo Reuters, giá khí đốt tại Liban sẽ tăng 66% trong thời gian tới, mức tăng khổng lồ nhằm giảm bớt tình trạng thiếu hụt nhiên liệu trầm trọng ở quốc gia này. Tuy nhiên, điều này đồng nghĩa với việc người dân sẽ đối mặt với nhiều khó khăn hơn. Đa số người dân đã chịu cảnh đói nghèo suốt mấy năm qua do cuộc khủng hoảng tài chính tồi tệ khiến đồng bảng Liban giảm 90% giá trị. Thêm vào đó, cuộc khủng hoảng nhiên liệu đã khiến các dịch vụ cơ bản ở Liban bị đóng băng, thậm chí người dân phải xếp hàng giờ chỉ để mua xăng dầu. Các bệnh viện, tiệm bánh và nhiều cơ sở kinh doanh đang dần thu hẹp hoạt động hoặc buộc phải đóng cửa vì nhiên liệu cạn kiệt. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nóng ngày hôm nay. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng phát sóng vào 15 giờ 30 hàng ngày trên kênh SBNC. Mời quý vị quan tâm đón theo dõi.